Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Ở cuối tập trước, sau khi nghe xong yêu cầu của thiếu phụ, Hàn Lập đã quyết định đồng ý vì nghĩ rằng đây là một việc đơn giản. Ngay lập tức, nữ nhân kia đã giao hộp ngọc cho hắn. Với bản tính cẩn thận, Hàn Lập liền mở ra xem. Bên trong có một viên ngọc lấp lánh với ánh sáng trắng dịu nhẹ. Điều đặc biệt là có một con trâu nhỏ màu xanh bằng ngón tay cái đang không ngừng di chuyển bên trong viên ngọc, trông rất sống động. Nhận ra sự nghi vấn của Hàn Lập, thiếu phụ liền giải thích đây là linh nhãn chi ngọc sắp hóa hình, giúp hiệu quả tu luyện tăng gấp đôi. Nghe vậy, Hàn Lập thầm tính toán, nếu có nó thì chỉ cần vài năm hắn sẽ tiến vào cảnh giới giả anh, không cần đến 10 năm như dự tính. Hơn nữa, khi hắn khẽ liếc mắt về phía Tuyết Vân Hồ, cũng nhận ra nó đã nhiễm linh khí của linh nhãn chi ngọc. Như vậy, việc tiến hóa của nó rất có thể liên quan đến bảo vật này. Ngay khi Hàn Lập đã chắc chắn với quyết định của mình, thiếu phụ liền yêu cầu hắn lấy một chiếc hộp khác có phù ấn phía sau đài đá, đó chính là tín vật mà nàng muốn nhờ hắn chuyển giúp mình. Tuy nhiên, khi nghe xong lời này, Hàn Lập liền tỏ ra nghi ngờ. Thấy thế, nữ nhân kia tỏ vẻ không hài lòng, nàng vén ống quần lên để lộ đôi chân khô gầy không chút huyết sắc và bị quấn bởi những sợi xích trắng xuyên qua xương đang chôn sâu dưới nền đá. Cùng lúc đó, nàng cũng giải thích bản thân bị giam ở đây để kiềm chế sát tính do tu luyện U Sát Quyết. Công pháp này tuy nhanh và mạnh nhưng có khuyết điểm chí mạng là dễ thay đổi tâm tính ở giai đoạn cuối. Khi xưa, nàng từng bị trọng thương và mất một cánh tay sau khi không kiềm chế được sát tính mà gây ra một màn mưa gió trong tu tiên giới. Để tránh tái phạm, nàng đã tự chế ra Thiên Hỏa Thần Liên và gian kim thạch để tự giam cầm. Lúc bấy giờ, thiếu phụ đã giao chìa khóa thần liên cho một người bạn giữ và ước định người đó sẽ đến kiểm tra định kỳ. Tuy nhiên, người bạn đó đã biến mất, khiến nàng bị giam cầm cho đến nay. Hiện tại, thần thức của nàng không thể xuyên qua thanh kim thạch quá trăm trượng nên không thể tìm người giúp. Thiên Hỏa Thần Liên lại tương thông với nguyên thần nên nàng không thể tự giải trừ nếu không muốn mất mạng. Hàn Lập sau khi nghe chuyện thì suy nghĩ một lát rồi đưa ra nhận định rằng vị bằng hữu kia có thể đã mất mạng. Tuy nhiên, thiếu phụ nói rằng người bạn đã có giao ước, nếu có chuyện gì thì sẽ giao chìa khóa cho người thân tín. Chính vì thế, Hàn Lập đã giúp nàng lấy chiếc hộp ngọc phía sau đài đá. Bên ngoài chiếc hộp có phù ấn lửa và một đạo phù phát sáng chói mắt toát ra uy áp mạnh mẽ. Nhìn thấy nó, nữ nhân kia lập tức thúc giục Hàn Lập xé bỏ tấm phù và đưa chiếc hộp cho mình. Sự nghi ngờ ban đầu bỗng dưng trỗi dậy khi Hàn Lập thấy thái độ và vẻ mặt biến đổi kỳ lạ của thiếu phụ. Bởi thế, hắn quyết định ném thẳng chiếc hộp đó về phía đối phương thay vì mở nó ra. Rất nhanh, phù văn từ lá bùa bay ra, bao phủ lấy thiếu phụ, khiến nàng ta kêu la thảm thiết bằng những âm thanh không phải của con người. Cùng với đó, cơ thể thiếu phụ không ngừng bốc lên làn khói xanh và mùi hôi thối nồng nặc. Cảnh tượng này khiến Hàn lão ma không khỏi thất kinh, hắn đã thủ sẵn pháp bảo phòng thân cho tình huống xấu nhất. Chỉ thấy lát sau, một bộ vuốt sắc bén từ trong khói xám bất ngờ tấn công hắn. Khi khói bụi tan đi, một sinh vật kinh hoàng hiện ra trên đài đá, khiến Hàn Lập chợt thốt lên kinh ngạc. Theo kiến thức của hắn, đây chính là thi tiêu, một loại cương thi đặc biệt được hình thành từ cơ chế tu sĩ Nguyên Anh kỳ bị sát hại với oán khí cực lớn. Tuy nhiên, sau khi quan sát kỹ, Hàn Lập nhận thấy thi tiêu này vẫn chưa thiệt mạng, chỉ là bị phong ấn tạm thời mà thôi. Nghĩ đến đây, hắn cũng nhận ra rằng yêu hồ chính là hóa thân của thi tiêu. Biết bản thân đã bị lừa, Hàn Lập quyết định không dây dưa thêm nữa, hắn thu hồi lá phù và chuẩn bị thi triển thổ độ thuật rời đi. Thế nhưng trước khi hắn kịp hành động thì Tuyết Vân Hồ đột nhiên biến đổi, nó lộ ra bản chất hung thú và tấn công Hàn Lập bằng móng vuốt sắc bén. Rất may, nội giáp của Ôn Thiên Nhân đã giúp anh chàng ngăn lại công kích của con hung thú kia. Khi đã ổn định lại thân hình, Hàn Lập nghi vấn hỏi, người rốt cuộc là ai? Đòn công kích vừa rồi không phải của yêu thú cấp thấp. Lời hắn vừa dứt, Bạch Hồ bất ngờ lên tiếng nói chuyện bằng giọng nữ quen thuộc. Ta là ai? Người không phải vừa mới cùng ta đánh nhau sao? Nhanh vậy đã quên rồi. Dứt lời, nó đứng thẳng lên, biến thành một thiếu phụ xích lõa với chiếc đuôi dài, dung nhan giống hệt nữ nhân áo đen lúc trước. Lúc bấy giờ, Hàn Lập mới kinh ngạc nhận ra đây là yêu hồ hóa thân. Tuy nhiên, hắn có chút thắc mắc, tại sao yêu hồ cấp 7 lại có thể hóa hình người và tại sao nó lại sợ kim phủ kia đến vậy? Bình tĩnh sâu chuỗi lại sự việc, Hàn Lập nhận ra thuật ẩn hình của yêu hồ rất cao siêu, nó vậy mà đã lừa được cả thần thức của mình. Điều này khiến nam chính của chúng ta cảm thấy yêu hồ này không đơn giản là hóa thân của thi tiêu. Nghĩ đến đây, hắn lạnh lùng lên tiếng nói, dù ngươi có là ai đi chăng nữa thì hôm nay trong hai chúng ta chỉ có một người được sống. Dứt lời, Hàn Lập điều động phi kiếm tấn công yêu hồ. Ở phía đối diện, yêu hồ không sợ hãi mà vui mừng, khóe miệng nó toát lên một nụ cười kiều mị và biến mất trong bạch quang. Khi phi kiếm của Hàn Lập đuổi theo bóng hình kia, liền cứ thế đâm thẳng vào bức tường đá. Hàn Lập đảo mắt nhìn xung quanh, yêu hồ cứ thế biến mất trước mặt hắn. Thấy mắt thường không thể nhìn thấy, anh chàng lập tức lấy tiểu trung bạc ra, rồi dùng thanh khí phun lên khiến nó phát ra âm thanh cực lớn. Rốt cuộc, khi không gian xung quanh chấn động kịch liệt, thân ảnh nữ nhân kia cũng liền hiện ra. Không một chút chần chừ, Hàn Lập điều khiển 5 đạo kiếm khí đâm xuyên qua người thiếu phụ, khiến nàng ta kêu lên thảm thiết rồi ngã xuống. Đến đây thì cũng hết tập 149 Phàm Nhân Tu Tiên. Liệu rằng tiếp theo đây sẽ còn gì hấp dẫn? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút Pro để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.